Mình bưng bát cơm mà nước mắt tuôn rơi, cơm ở nơi xứ người có thịt cá có cá, nhưng sao không ngon lành như cơm mẹ làm ra. Nhiều đêm con bất khóc vì nhớ mẹ nhớ cha, dặn lòng gắng tăng ca phụng dưỡng cha mẹ già. Xin gửi nơi xứ người tuổi thanh xuân đẹp nhất, qua tháng ngày 43 con sẽ sớm về nhà. Tết về mùa xuân đang xa, hỏi ai